Hắn đánh luôn. Rồi, nào, nằm đi em này, xử lý cho. Bó cừ này.
Người chị nó gọi là có một ít hàn khí đấy. Đúng rồi. Cũng bị những đến lúc trở lạnh là chị hay bị sổ mũi. Đấy, cũng có một chút hàn khí trong người. Hai bên này bó nhiều này. Bó cả ra tay luôn. Bên vai. Ở vai bó cả ra tay luôn. Nào, chị ngồi dậy em xem nào. Ui xà, rồi quay sang đây nào. Em vừa làm có đau không? Có hả? Giác hơi có đau không? Cũng đau đúng không? Nhưng mà làm xong rồi nó sẽ nhẹ người. Đấy, ngồi chịu khó lúc đấy tí thôi, mở cốc ra cái nó nhẹ người đi mà. Đây, làm xong mềm hẳn luôn này, hai bên thân. Chị cũng thấy nhẹ hơn. Em thấy nhẹ hơn đúng không? Đấy, vừa cái đốt sống cổ của chị nó chùn khá là nhiều ấy. Em kéo lên cả mấy đốt liền đấy. Đấy. Còn cái dấu rắc hơi của chị nhé là nó sẽ có màu đỏ hơi tím nhẹ nhé. Như trong người mình có hàn khí trong người. Nhưng mà hút hết ra là ok rồi. Sau khi rác hơi xong thì tầm 8 tiếng sau chị không được tắm nhé. Kiêng nước, kiêng gió, mặc quần áo kín cho em. Rồi ok. Rồi khá là mềm rồi. Ok chị nhé, và chị xong rồi. Dạ vâng.